Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Bạn thân mến, giữa cuộc đời đầy biến động, lắm khổ đau và tranh giành, có những con người tuy sống trong nhân gian nhưng tâm lại đầy từ bi, lòng lại đầy sáng suốt. Họ không phải ngẫu nhiên mà như vậy, mà bởi vì đã từng tu hành, từng gieo căn lành từ vô lượng kiếp trước. Những người như thế, dù gặp nạn lớn cũng hóa nhỏ, gặp khổ đau cũng nhẹ nhàng bước qua. Họ chính là người con của Phật, là bậc hữu duyên đã từng bước đi dưới ánh hào quang của chư Phật và Bồ Tát. Và nếu bạn đang nghe những lời này, có thể bạn cũng là một người trong số đó. Bởi chỉ người có duyên sâu với Tam Bảo, có hạt giống Phật Pháp trong lòng mới có thể dừng lại giữa dòng đời vội vã để lắng nghe lời Phật dạy, để chiêm nghiệm đạo lý, để quay về với tự tâm an lành. Hôm nay, xin được gửi đến bạn hai món quà quý báu. Một là 20 đặc điểm cho thấy bạn chính là người con của Phật, đã từng tu hành từ nhiều kiếp trước, giúp bạn soi lại chính mình, nhận ra phúc duyên đã âm thầm theo bạn trong từng bước chân cuộc sống. Hai là 100 lời vàng của Quán Âm Bồ Tát để lại cho chúng ta, như những giọt cam lộ tưới mắt cõi lòng. Ai thực hành theo sẽ thấy ra đạo hưng long, nghiệp chướng tiêu trừ, thân tâm an ổn, đời sống chuyển hóa theo chiều hướng thiện lành. Nếu bạn có thể đọc hết, ghi nhớ và thực hành từng điều một cách chân thành, thì dù kiếp này bạn còn nghèo, còn khổ, thì kiếp sau chắc chắn sẽ giàu phước, an yên và thoát khỏi mê lầm. Xin chúc cho bạn, người hữu duyên đang lắng nghe những lời Phật dạy, sẽ luôn có ánh sáng từ bi của Quán Âm soi đường, hộ trì và nâng bước trên con đường trở về miền giác ngộ. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Lời Phật dạy, tuy ai có 20 đặc điểm này, ắt hẳn là người con của Phật, đã từng tu hành nhiều kiếp trước. Trong dòng đời ngược xuôi, có những người dường như sinh ra đã có lòng từ bi, trí tuệ sáng suốt và gặp nhiều điều may mắn vượt thoát khỏi những tai ương tưởng chừng không thể vượt qua. Phật dạy rằng, những người như vậy không phải ngẫu nhiên mà có. Họ là những người đã từng gieo trồng căn lành, tu hành qua nhiều kiếp sống. Họ mang trong mình hạt giống Bồ Tát, có duyên sâu dày với Tam Bảo và tâm hồn luôn hướng về điều thiện. Dưới đây là 20 đặc điểm cho thấy bạn có thể là người con của Phật, là bậc tu hành từ những đời trước. Hãy lắng lòng và soi chiếu chính mình. 1. Tâm luôn hướng thiện dù đang sống trong hoàn cảnh khó khăn. Dù cuộc sống còn nhiều nghèo khổ, trắc trở, nhưng bạn luôn chọn sống tử tế, không làm điều ác, không hại người, không tham lam hay dối trá. Đó là dấu hiệu của người đã từng tu hành từ bi. 2. Dễ xúc động trước nỗi khổ của người khác. Bạn không thể cầm lòng trước hoàn cảnh bất hạnh. Chỉ cần thấy ai đó đau khổ, bạn đã cảm thấy lòng mình đau như chính mình đang chịu đựng. Đây là dấu hiệu của hạt giống từ bi đang trỗi dậy trong bạn. 3. Không ham danh lợi, tiền tài vật chất. Người từng tu hành qua nhiều kiếp không còn bị ràng buộc bởi tiền bạc. Họ sống đơn giản, thanh tịnh. Đối với họ, an lạc nội tâm mới là hạnh phúc thật sự. 4. Có tâm tha thứ, không nuôi oán hận. Bạn dễ dàng tha thứ cho người từng làm mình tổn thương, không trả thù, không căm giận, bởi bạn hiểu rằng mỗi người đều đang chịu nghiệp riêng của họ. Tha thứ chính là buông bỏ nghiệp chướng. 5. Có duyên lạ kỳ với chùa chiền, kinh sách, hình tượng Phật. Từ nhỏ đã cảm thấy gần gũi với chùa chiền, hình ảnh Phật Bồ Tát. Nghe tiếng chuông chùa lòng bỗng an yên, đọc kinh sách Phật cảm thấy thấm sâu. Đó là nhân duyên tu hành từ kiếp trước đang trở lại. 6. Tâm hay trắc ẩn với muôn loài, kể cả côn trùng. Không nỡ giết hại sinh linh. Thấy con kiến, con sâu bạn cũng tìm cách tránh. Người như thế đã từng tu hạnh từ bi, không sát sinh. 7. Yêu thích sự tĩnh lặng, ghét tranh cãi thị phi. Bạn không thích trốn đông người, không thích lời hơn tiếng thua. Bạn chọn sự tĩnh lặng để lắng nghe nội tâm. Đó là dấu hiệu của người từng tu thiền định. 8. Tin sâu nhân quả, không dám làm điều sai trái. Bạn luôn tin rằng mọi việc đều có nhân quả. Dù không ai biết,
bạn cũng không làm điều sai. Tâm thức bạn đã từng được nuôi dưỡng bằng trí tuệ nhà Phật. 9. Gặp hoạn nạn đều tai qua nạn khỏi một cách kỳ diệu. Bạn từng gặp tai nạn, bệnh hiểm, tai ương tưởng chừng không qua được, nhưng đều có quý nhân giúp đỡ hoặc tự nhiên thoát nạn. Đó là phước báo của người từng hành thiện, tu đạo. 10. Có trực giác mạnh và cảm nhận tâm linh sâu sắc. Bạn cảm nhận được điềm báo, linh cảm về sự việc trước khi xảy ra. Có khi chỉ cần nhìn một người, bạn đã biết họ có tâm thiện hay không. 11. Sống chân thật, hiền lành, không thích giả tạo. Bạn sống thật với lòng mình, không thích che đậy. Dù có thể bị thiệt thòi, bạn vẫn chọn sự chân thành. Vì bạn hiểu, mọi giả dối rồi cũng tan biến. 12. Luôn có tâm bố thí, chia sẻ dù bản thân còn nghèo. Dù không dư giả, bạn vẫn hay giúp người khó hơn mình. Chia sẻ từng đồng bạc, từng phần cơm. Đó là tâm Bồ Tát đang lớn dần trong bạn. 13. Có nghị lực phi thường vượt qua nghịch cảnh. Bạn đã từng rơi vào đáy khổ đau nhưng không buông xuôi, vẫn đứng lên, mạnh mẽ, đầy kiên định. Người từng tu hành có nội lực vững chãi như thế. 14. Không thích tranh giành hơn thua. Bạn không màng thắng thua, không thích giành giật. Bạn chọn lùi lại để giữ hỏa khí, vì bạn biết hơn thua chỉ là ảo vọng. 15. Tâm linh nhạy bén khi gặp người tu hành chân chính. Bạn dễ cảm nhận được người có đạo hạnh. Khi gặp họ, bạn thấy lòng mình rung động, muốn đảnh lễ, muốn học theo. 16. Không tự cao, biết khiêm hạ. Bạn không khoe khoang dù có tài. Bạn biết hạ mình, tôn trọng người khác. Tâm khiêm nhường là dấu hiệu của người đã được tu dưỡng nhiều đời. 17. Có thói quen niệm Phật hoặc trì chú từ rất sớm. Tự nhiên bạn yêu thích niệm Phật, trì chú. Mỗi khi bất an, chỉ cần niệm danh hiệu Phật là thấy tâm an. Đó là thiện căn sâu dày đã từng gieo trồng. 18. Được nhiều người yêu quý, kính trọng dù bạn không cầu. Bạn không cần cố gắng lấy lòng ai, nhưng người khác vẫn quý mến bạn, bởi nơi bạn tỏa ra năng lượng thiện lành. 19. Dễ cảm hóa người khác theo hướng thiện. Chỉ cần bạn kể chuyện hay chia sẻ đạo lý, người nghe cảm động. Bạn không hô hào nhưng lại truyền cảm hứng thiện lành cho người khác. Đó là duyên độ sinh của Bồ Tát. 20. Luôn cảm thấy mình không thuộc về thế gian này. Dù đang sống giữa đời thường, bạn luôn có cảm giác xa lạ. Tâm bạn hướng về cõi thanh tịnh, muốn thoát khỏi phiền não, muốn tìm lại chính mình. Đó là nỗi nhớ vô thức về chốn cũ, nơi đạo tràng an lạc. Nếu bạn có từ 7 dấu hiệu trở lên trong số 20 điều trên, rất có thể bạn chính là người con của Phật. Bạn đã từng gieo trồng căn lành, tu hành nhiều kiếp. Hãy trân trọng phước báu này, tiếp tục sống thiện lành, tu tâm dưỡng tánh. Đừng để dòng đời lôi kéo bạn đi xa khỏi con đường sáng. Bởi cuộc sống này vô thường, chỉ có tâm thiện và trí tuệ mới là ánh sáng soi đường. Và khi nhân duyên hội đủ, bạn sẽ lại bước tiếp trên con đường giác ngộ, theo dấu chân Phật tổ. Nam Mô A Di Đà Phật. 100 lời vàng Phật Quán Âm Bồ Tát để lại cho chúng ta. AI biết ứng dụng vào đời sẽ gặp may mắn, phúc báu tăng trưởng, gia đạo hưng long, vạn sự hanh thông. 1. Hãy dùng tâm từ mà đối đãi với tất cả mọi người, kể cả người từng làm tổn thương bạn. 2. Ai biết hạ mình là người đã bước được một bước trên con đường giác ngộ. 3. Đừng vì một lời xúc phạm mà làm mất cả đời tu hành. 4. Im lặng trước thị phi là cách giữ gìn đạo hạnh lớn nhất. 5. Sống ở đời, biết đủ là phúc, biết buông là trí, biết tha thứ là từ bi. 6. Phước không ở trên trời rơi xuống, mà từ lòng hiếu thảo, tâm khiêm nhường mà sinh ra. 7. Hãy thương kẻ ghét mình, vì họ đang đau khổ hơn mình. 8. Một câu niệm Phật chân thành, bằng 100.000 lời cầu tài lộc. 9. Người có phước thật sự là người có tâm hiền,
không là người có của cải. 10. Ai nói lời ác, tâm sẽ tối. Ai nói lời lành, đời sẽ sáng. 11. Không cầu giàu sang, chỉ cầu an lạc. Không cầu sống lâu, chỉ cầu không hối hận. 12. Ai biết lặng nghe, người đó có thể cứu độ được người khác bằng lòng từ. 13. Khổ là hóa thân của nghiệp, an là kết quả của từ tâm. 14. Gặp chuyện khó, hãy nhớ đến hạnh nhẫn nhục của Bồ Tát. Gặp người xấu, hãy học tâm từ bi của Bồ Tát. 15. Hãy cười với người làm bạn buồn, vì họ đã dạy bạn kiên cường. 16. Phật không cứu người lười biếng, Phật độ người biết sửa mình từng ngày. 17. Tịnh khẩu là giữ lời, tịnh tâm là giữ đạo, tịnh hạnh là giữ đời. 18. Sống mà không sân giận là thắng được vạn quân. 19. Người hay giúp đỡ người khác, vận may luôn ở bên. 20. Thắp hương không bằng thắp sáng trí tuệ, lễ Phật không bằng lễ tâm mình. 21. Lời cầu nguyện tốt đẹp nhất là một việc thiện bạn làm hôm nay. 22. Mỗi lần bạn bố thí, một phần khổ trong đời bạn được hóa giải. 23. Oán hận như gánh lửa, ôm giữ chỉ khiến bạn bỏng tay. 24. Làm việc thiện đừng mong báo đáp, đó mới là chân hạnh nguyện. 25. Ai giữ giới, người ấy giữ phúc. 26. Ngồi thiền một ngày, tâm sáng 7 ngày. 27. Không sát sinh là bước đầu của đạo đức, không vọng ngữ là bước đầu của trí tuệ. 28. Tâm bình thế giới bình, người an vạn vật an. 29. Hận thù là ngục tối, chân thành là chìa khóa mở ra ánh sáng. 30. Gieo nhân nào gặt quả nấy, không bao giờ sai. 31. Người sống đơn giản, đời sống tự do. Người sống phức tạp, đời sống gông xiềng. 32. Lắng nghe là khởi điểm của thương yêu, im lặng là kết thúc của sân si. 33. Cầu nguyện bằng hành động, đó mới là nguyện lực chân thật. 34. Muốn thành công, hãy học cách thành tâm trước đã. 35. Ai chịu thiệt là người đang trả nghiệp, ai được lợi là người đang gánh nợ. 36. Muốn gia đình hưng long, người làm mẹ phải hiền, người làm cha phải từ, người làm con phải hiếu. 37. Đừng trách đời, hãy hỏi mình đã gieo gì. 38. Lửa sân đốt hết công đức, lửa từ soi sáng cả trời đêm. 39. Không mong cầu đời dễ, chỉ mong mình đủ tâm vững bước. 40. Chánh niệm như con thuyền, giữa dòng khổ, nó giữ bạn không trôi. 41. Người thật sự giàu là người có tâm bình an. 42. Hãy tập yêu chính mình như cách bạn đang thương người khác. 43. Gặp người khiến bạn tổn thương, hãy biết ơn vì họ dạy bạn nhẫn nhục. 44. Hạnh phúc là khi không còn đòi hỏi thế gian thay đổi theo ý mình. 45. Ai biết lắng nghe lời khuyên, người ấy mở được một cánh cửa mới. 46. Giúp người khác thắp đèn, tay bạn cũng sáng. 47. Muốn con cái có phước, cha mẹ phải giữ giới. 48. Người càng tu cao, càng khiêm nhường, người càng mê muội, càng kiêu căng. 49. Chánh niệm là liều thuốc chữa mọi lo âu. 50. Không tranh cãi là một dạng của trí tuệ. 51. Dù một lời thiện cũng có thể cứu một mạng sống. 52. Người buông được sân hận, phúc đến rất nhanh. 53. Không ai là kẻ thù, chỉ có người đang bị vô minh che lấp. 54. Tâm càng định, cảnh càng yên. 55. Lời ác nói ra như mũi tên, không bao giờ lấy lại được. 56. Khi bạn thật lòng giúp ai, trời đất đều ghi nhận. 57. Làm việc gì cũng nghĩ đến hậu quả về sau, ấy là tuệ. 58. Không gieo rắc phiền não, tức là đang tạo phúc. 59. Đừng xem thường người nghèo, họ có thể là Bồ Tát hóa thân. 60. Nỗi đau là bài học, đừng để nó biến thành oán hận. 61.
Người hiền là người biết nhịn. 62. Mỗi lần nhẫn nhịn là một lần nghiệp tiêu. 63. Nói thật nhưng không thô, nói rõ nhưng không làm đau. 64. Có tiền mà không có đức là giàu trong ảo tưởng. 65. Phật không nằm trong tượng, Phật nằm trong tâm. 66. Ai nhìn người bằng đôi mắt thương, người đó sống gần Phật. 67. Phàm là người dễ khóc vì khổ người khác, người đó từng tu từ kiếp trước. 68. Khi bạn lắng nghe bằng lòng yêu thương, bạn đang hóa giải một nỗi khổ. 69. Gặp người khổ, hãy giúp, gặp người xấu, hãy thương. 70. Mỗi sáng thức dậy còn sống là một ân phước. 71. Ai biết ơn là người đang kết thiện duyên. 72. Không ai có thể làm bạn khổ nếu bạn không tự cho phép. 73. Phước như nước, phải tích từng giọt. 74. Người sống hiền, chết sẽ không sợ. 75. Lúc vui không quên tu, lúc khổ không bỏ đạo. 76. Làm cha mẹ không chỉ nuôi con bằng cơm áo, mà còn bằng đạo lý. 77. Mỗi đứa trẻ sinh ra là nhân quả tiếp nối. 78. Hãy học cách dạy con bằng từ bi, không bằng đòn roi. 79. Gia đình là chùa nhỏ, nếu ai cũng giữ tâm Phật. 80. Giữ lời hứa là giữ đạo tâm. 81. Biết xin lỗi là biết hạ ngã mạn. 82. Người tu không phải bỏ đời, mà sống giữa đời không nhiễng. 83. Tâm sân giết nhiều hơn lưỡi dao. 84. Ai thua mà nhẫn là người thắng lớn. 85. Nhìn lỗi mình mới thật tu. 86. Đạo không nằm ở xa, đạo nằm trong từng hơi thở. 87. Gặp người hơn mình, không ganh, gặp người kém mình, không khinh. 88. Không ai tu thay bạn được, không ai khổ thay bạn mãi. 89. Nguyện sống một đời an lành để không thẹn với Phật. 90. Trí tuệ đến từ tĩnh lặng, không đến từ ồn ào. 91. Phật tại tâm, đạo tại hành. 92. Nghiệp cũ là thứ không thể xóa, chỉ có thể hóa. 93. Càng biết mình nhỏ bé, càng lớn trong tâm Phật. 94. Đừng xem nhẹ lời thiện nhỏ, vì nước đại cũng do từng giọt tạo nên. 95. Cái gì đến thì đón, cái gì đi thì tiễn, giữ tâm như nước. 96. Phúc đến không báo trước, họa đến không báo tin. 97. Hành thiện phải bền, như trồng cây phải tưới đều. 98. Không cần nói mình tu bao lâu, chỉ cần sống sao cho người khác được an. 99. Giữ tâm như hoa sen, sống trong buồn mà không hôi tanh. 100. Niệm Quán Âm một câu, nhẹ nghiệp ba đời, sáng tâm muôn kiếp. Ai giữ được những lời dạy này trong lòng, người đó giữ được ánh sáng trong đêm tối của đời. Những lời này không chỉ là ngọc quý, mà còn là chìa khóa mở cánh cửa phước báu. Trong thời mạt Pháp, nếu biết áp dụng những lời dạy của Phật Quán Âm vào đời sống, từ việc nhỏ đến việc lớn, thì không chỉ bản thân được an lành mà còn lan tỏa đạo đức, làm sáng gia đình, ấm xã hội, vững niềm tin trong chánh đạo. Mỗi ngày thực hành một lời, mỗi đời sẽ chuyển hóa một phần. Và một ngày nào đó, bạn sẽ không còn luân hồi trong cõi khổ, mà an trú trong ánh sáng vô lượng của Bồ Tát Quán Thế Âm. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát.
giữa nhân gian đầy giông tố cuộc đời, con lặng lẽ quỳ bên chân ngài khấn. Từng tiếng chuông ngân vang như lời thầm, từ miền cực lạc vọng về tha thiết. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Ánh mắt ngài từ bi rạng ngời như sao khuya, tay cầm nhành dương tưới mát cõi ta bà, dẫn những linh hồn lạc lối trở về bờ gian. Con từng lạc giữa chốn nhân gian, mắt hoen lệ trong đêm dài vô định. Bao khổ đau từng xé tim âm thầm, ngài hiện đến như ngọn đèn soi sáng. Tấm áo trắng như mây bay lặng lẽ, đôi bàn chân bước nhẹ giữa trần ai. Ngài lắng nghe muôn ngàn tiếng gọi, dù là tiếng khóc trong tận cùng tăm tối. Ánh sáng từ bi không chọn sáng hèn, không bỏ ai dù lạc loài giữa kiếp. Con gọi tên ngài trong từng hơi thở, mỗi bước đi đều niệm Quan Thế Âm. Ngài là mẹ hiền nơi biến khổ trầm luân, là tiếng chuông khơi dậy lòng tình thức, là giọt nước cam lồ xóa dịu những vết đau, là vòng tay ôm lấy cả nhân gian. Khi lòng con vướng buộc bởi oán hờn, ngài dạy con buông xa mà tha thứ. Khi con yếu mềm giữa dòng đời nghiệt ngã, ngài dạy con mạnh mẽ bằng lòng tin. Con ngước nhìn trời cao không thấy bóng, nhưng trong tim luôn rạng ánh từ bi. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Ngài ở đó trong từng giọt lệ con rơi. Tiếng chuông vang ngân dài trong tĩnh lặng, như nhắc con về cõi đạo diệu huyền. Dù sóng gió dù vô thường biến đổi, chỉ có từ bi là mãi không phai. Con xin nguyện một đời theo dấu ngài, sống hiền lành giữa chốn đời ngắn ngủi. Nếu có rơi giữa nghìn kiếp khổ đau, xin được nghe chuông ngài ngân đưa lối. Một đời này rồi sẽ quá mau, nhưng ánh sáng từ bi còn mãi mãi. Dẫu hóa thân thành bụi cho cát ninh, xin lòng này vẫn nhớ mãi danh ngài. Nam mô Quan